để mặt mộc luôn cho các bạn đã thấy. Nó rất là dẻo luôn, nó còn thơm. Đầu tiên bỏ nước vô, nhưng mà bỏ miếng hồi thiếu thì bỏ thêm, không mà cho nó nghỉ ngơi 15-20 phút gì đó, không mà cứ nhồi bớt thì nó thằng bỏ thêm xà bông thơm cực kỳ, không gọi đầu là bỏ miếng thôi nha, đừng có thêm cái cục này, có thêm cái cục này nữa. Hốt rất là đã luôn, nghe chưa? Đã.